Sau khi các bạn đã xác định được là nó đọc thông tin đúng rồi thì chúng ta qua bước thứ hai, đó là các bạn yêu cầu AI nó phân tích và chỉ ra những cái insight quan trọng nhất từ dữ liệu. Các bạn viết câu prompt như thế này. Ngoài ra, các bạn có thể khai thác thêm những cái thông tin khác nếu mà các bạn hiểu cái bộ dữ liệu nói về cái gì. Ví dụ như dữ liệu về doanh thu thì chúng ta có thể khai thác thêm những cái thông tin về doanh thu. Ví dụ như khu vực nào có doanh thu lớn nhất, khu vực nào doanh thu thấp nhất, rồi doanh thu như vậy nó liên quan gì đến sản phẩm hay không, nó liên quan gì đến thị trường hay không, vân vân, rất nhiều thứ để cho chúng ta có thể khai thác thêm thông tin. Ở đây do là một bộ dữ liệu mới hoàn toàn, Nhật không biết là trong này nó có những cái gì đặc biệt, cho nên Nhật thường sẽ yêu cầu nó đưa ra cho mình 5 cái insight quan trọng nhất để cho nó tự chọn, tìm ra những cái, thứ nhất là những cái bất thường, thứ hai là những cái mối tương quan phổ biến với nhau giữa những cái cột dữ liệu. Ở đây kết quả cho chúng ta thấy là nó cho chúng ta một số cái biểu đồ về phân tích dữ liệu, biểu đồ về các khoản điểm kỹ năng, rồi mối liên hệ giữa kinh nghiệm và tỷ lệ tuyển dụng. Đọc như đây thì chúng ta thấy ha, kinh nghiệm càng nhiều thì khả năng được tuyển dụng càng cao này. Ở đây là cái số lượng chứng chỉ liên quan đến cái tỷ lệ được tuyển dụng này. Rồi đây là tỷ lệ tuyển dụng theo mô hình công ty này, vân vân. Với việc phân tích dữ liệu, quan trọng nhất là các bạn cần phải hiểu là các bạn đang phân tích cái gì và cái thông tin nào mà các bạn cần phải khai thác. Nếu các bạn làm kinh doanh, dựa trên cái kinh nghiệm thực tế của các bạn xem các bạn cần những cái biểu đồ gì, cần những cái thông tin gì thì chúng ta đặt câu hỏi để khai thác cho nó. Tương tự như nếu các bạn làm chủ doanh nghiệp hoặc là các bạn làm nhân sự, vân vân, thì chúng ta đặt ra những câu hỏi liên quan đến cái nghiệp vụ chuyên môn của mình. Ở đây nó cho mình 5 cái insight rất là quan trọng và các bạn đọc để hiểu là cái dữ liệu này nó đang nói về cái gì. Với những người làm phân tích dữ liệu, nếu mà các bạn chỉ biết các kỹ thuật về phân tích thì thông thường các bạn sẽ phân tích rất tốt, nhưng mà các bạn không có khả năng đọc và áp dụng cái đó vào môi trường kinh doanh thực tế. Còn với AI, nó sẽ biết và nó đưa ra những cái insight từ dữ liệu đó liên quan đến cái kinh doanh thực tế. Cho nên đó là cái điểm khác biệt khiến cho cái AI có thể thay thế các bạn phân tích dữ liệu ở cái điểm này. Bởi vì để làm được cái này các bạn cần phải có chuyên môn. Nếu mà chúng ta không có chuyên môn, chúng ta rất là khó để tìm ra được những cái insight từ dữ liệu. Khi mà kết hợp chuyên môn của các bạn với AI, các bạn hoàn toàn có thể khai thác tất cả những cái thông tin liên quan đến công việc của mình. Ở đây nó có cái nút là chèn, là các bạn có thể chèn cái kết quả này vào ngay trong cái Google Sheet, hoặc là các bạn sao chép để dán nó vào một cái nơi nào đó, hoặc là các bạn có thể xuất sang file tài liệu là Google Docs đó, Word đó các bạn. Tương tự với tất cả những cái biểu đồ, các bạn hoàn toàn có thể chèn vào trong một sheet dạng như thế này, chèn vào và chúng ta điều chỉnh nó ha.